Sư tử đấu với gấu, 11 trận chiến lịch sử được ghi lại. Các bạn nhớ bấm đăng ký, bật chuông thông báo, đồng thời bật thông báo từ app YouTube để ủng hộ mình nhé. Rất hiếm khi sư tử và gấu ở chung một môi trường. Sư tử chủ yếu được tìm thấy ở châu Phi, trong khi gấu ở Bắc Mỹ, châu Âu và châu Á. Tuy nhiên đã có báo cáo về việc sư tử và gấu sống trong cùng một khu vực, nhưng những trường hợp này rất hiếm. Chẳng hạn, ở một số vùng của Ấn Độ đã có báo cáo về sư tử châu Á, gấu lười và tê giác đen sống trong cùng một môi trường sống. Do chủ yếu không sống trong cùng một môi trường nên người ta thường thắc mắc, trong cuộc chiến giữa gấu và sư tử, con vật nào sẽ giành chiến thắng? Trong lịch sử, cuộc chiến giữa gấu và sư tử thường diễn ra trong lồng nuôi nhốt. Trong hầu hết các trường hợp, sư tử là kẻ chiến thắng. Nhưng trong một kịch bản lý tưởng khi hai con vật ở trong một điều kiện được gọi là công bằng với cả hai bên, kết quả của cuộc chiến sẽ phụ thuộc vào nhiều yếu tố khác nhau. Những thứ như kích thước, tuổi tác, sức khỏe thể chất, kinh nghiệm chiến đấu và môi trường diễn ra trận đấu sẽ ảnh hưởng đến cuộc chiến. Liệu gấu đã từng chiến đấu với sư tử trong lịch sử hay chưa? Gấu và sư tử đã từng đánh nhau nhưng không phải trong môi trường sống tự nhiên của chúng. Nhiều cuộc chiến giữa gấu và sư tử đã xảy ra ở đế chế La Mã cổ đại và ở khu vực Alta, California vào thế kỷ 19. Tuy nhiên, hầu hết các trận đánh này đều được tổ chức bởi những ông bầu xô. Dưới đây là 11 trận chiến được ghi lại giữa gấu và sư tử. Tình hình là mình mới tạo trang web áo-godzilla.com có bán áo Godzilla cũng như các loại khủng long. Các bạn có thể mua áo ủng hộ mình tại đây nhé. Năm 1893, một ông bầu đã tổ chức một cuộc chiến giữa một con gấu Bắc Cực và một con sư tử châu Phi. Sư tử dễ dàng hạ gục gấu Bắc Cực. Vào ngày 1 tháng 4 năm 1895, một doanh nhân người Mỹ là đại tá Daniel Boone đã tổ chức một trận chiến giữa một con sư tử châu Phi và một con gấu xám Bắc Mỹ trong lồng ở Mexico. Sau cuộc chiến, con gấu đã áp đảo sư tử, nhưng không giết được nó. Đại tá Boone cũng sở hữu nhiều con gấu khác. Vào ngày 2 tháng 3 năm 1894, một trong những con sư tử của ông đã trốn thoát khỏi lồng của nó, chui vào chuồng của một con gấu nhỏ và giết chết nó. Vào tháng 3 năm 1902, một con sư tử cái ốm yếu đã đập vỡ hộp sọ và cổ của một con gấu chỉ bằng một đòn. Năm 1906, một con sư tử đã giết một con hổ, một con gấu và một con bò trong cùng một đấu trường. Năm 1908, một con sư tử đực tên là Baltimore đã giết chết một con gấu xám Nga nặng 408 kg tại chuồng thú Coney Island, Bostock. Một con sư tử đã giết chết một con gấu tại show của Mundi ở công viên Luna bằng cách xé cổ con gấu. Vào năm 1917 tại Kent, Pennsylvania, một con sư tử đã áp đảo một con gấu tại khu vực lễ hội và nhanh chóng giết chết nó. Năm 1930, một con sư tử trẻ trong rạp xiếc ở Kassel, Đức đã giết chết một con gấu Siberia trong lồng. Năm 1933, một con sư tử châu Phi đã giết chết một con gấu xám Bắc Mỹ ở Kansas chỉ bằng một đòn. Năm 1935, một con sư tử đực tên là Menelik đã giết chết một con gấu xám Bắc Mỹ tên là President bằng cách cắn vào đầu nó, gần như kéo đứt nó. Nhìn vào lịch sử có thể thấy là sư tử đã áp đảo hoàn toàn trong các trận chiến với gấu được ghi lại. Tuy nhiên, các trận chiến được nêu trên có điều kiện thi đấu không hề giống nhau. Cụ thể, nhiều trận chúng ta chưa biết được kích cỡ, giới tính của mỗi loài cũng như thể chất, tuổi tác của chúng. Có thể các trận chiến đó đã diễn ra trong điều kiện không công bằng đối với con gấu. Vì thế con người có thể không bao giờ biết được hai loài động vật này ai mạnh hơn trong một cuộc chiến công bằng. Vậy chúng ta hãy thử phân tích xem con vật nào sẽ thắng trong cuộc chiến giữa gấu và sư tử. Sư tử sẽ có lợi thế hơn gấu nhờ kỹ năng và sự nhanh nhẹn vượt trội. Sư tử có thể gây ra nhiều sát thương hơn với mỗi đòn tấn công vì chúng giống như một sát thủ. Ngoài ra chúng linh hoạt hơn và có thể di chuyển nhanh hơn, cho phép chúng tránh và né đòn tấn công của gấu hiệu quả hơn. Sư tử là những thợ săn giàu kinh nghiệm hơn, đã hiểu rõ hơn về con mồi của chúng. Chúng biết cách xác định điểm yếu của con mồi và hạ gục một cách nhanh chóng và hiệu quả. Kiến thức mang lại cho chúng lợi thế hơn những con gấu trong một cuộc chiến. Nhưng trong những cuộc chạm trán trong lồng ở quá khứ, gấu cũng đã chiến đấu xuất sắc trước sư tử. Nói cách khác, gấu có một số lợi thế so với sư tử về sức mạnh vật lý. Tùy vào loài gấu được xét mà gấu có thể lớn hơn sư tử rất nhiều, ví dụ gấu xám và gấu Bắc Cực. Thử xét những con gấu xám grizzly ven biển ở bán đảo Alaska. Con đực nặng khoảng 389 kg và con cái nặng khoảng 207 kg, tức lớn hơn nhiều so với sư tử châu Phi.
Nếu bạn đề cập đến gấu xám Kodiak hoặc gấu Bắc Cực thì chênh lệch về kích cỡ càng lớn hơn nữa. Với thân hình khổng lồ, gấu có thể nhanh chóng áp đảo và chế ngự sư tử trong một cuộc đọ sức, nhưng nó sẽ gặp khó khăn nếu muốn hạ gục hoàn toàn con sư tử. Gấu cũng có bộ lông dày và lớp da dẻo dai có thể bảo vệ chúng khỏi móng vuốt và răng của sư tử. Gấu có chân trước và móng vuốt khỏe hơn nhiều, giúp chúng có lợi thế trong vật lộn và cận chiến. Hơn nữa, gấu có khả năng giữ thăng bằng tốt hơn sư tử. Điều này khiến chúng giỏi hơn trong việc né tránh và phòng thủ trước những cú ngoạm và cắn mạnh mẽ của đối thủ. Cuối cùng, vì chưa ai nhìn thấy gấu và sư tử chiến đấu trong điều kiện công bằng, nên không thể nói chắc chắn con vật nào sẽ thắng trong cuộc chiến. Một con gấu xám Bắc Mỹ có thể đánh bại một con sư tử hay không? Dựa trên lịch sử, người ta nghi ngờ rằng liệu một con gấu xám Bắc Mỹ có thể đánh bại một con sư tử trong một cuộc chiến. Dù sao, gấu xám Bắc Mỹ lớn hơn nhiều so với sư tử và có thể nặng hơn 400 kg, trong khi một con sư tử đực thường chỉ nặng tối đa là 250 kg. Gấu xám Bắc Mỹ cũng có bộ lông dày hơn, móng vuốt lớn hơn và cú đớp mạnh mẽ, giúp nó có lợi thế đáng kể trong cuộc chiến. Tuy nhiên, sư tử là một kẻ săn mồi nhanh nhẹn và xảo quyệt. Tốc độ và sự linh hoạt của nó có thể được tận dụng trước một con gấu xám Bắc Mỹ. Răng của sư tử có thể được coi là sắc nhọn hơn và chuyên dụng hơn để xé xác con mồi cũng như thực hiện đòn kết liễu, trong khi răng của gấu được thiết kế để nhai và nghiền thức ăn thực vật. Bên cạnh đó, gấu xám cũng là loài ăn tạp và nó kém hung dữ hơn so với sư tử. Ngoài việc hung dữ hơn, bản năng của sư tử là chọn chiến đấu trước những kẻ săn mồi khác. Do đó, sư tử có được lợi thế tâm lý trong cuộc chiến với gấu xám. Loài gấu nào có thể đánh bại một con sư tử? Mặc dù có nhiều loài gấu bao gồm gấu Bắc Cực, gấu xám, gấu đen Mỹ, gấu đen châu Á, gấu lười, gấu mặt trời và gấu mặt ngắn Andes, nhưng loài gấu có khả năng đánh bại sư tử nhất trong cuộc chiến là gấu xám. Nói chung, gấu xám có kích thước, sức mạnh và khả năng phòng thủ tự nhiên vượt trội. Gấu xám thường lớn hơn và nặng hơn sư tử và có thể gây sát thương nghiêm trọng bằng móng vuốt sắc nhọn và bộ hàm khỏe của chúng. Ngoài ra, gấu xám có bộ lông dày và lỏng lẻo, cùng lớp da chắc khỏe có thể giúp bảo vệ chúng khỏi móng vuốt và răng của sư tử. Mặc dù nhiều loài gấu rất khó có thể đánh bại sư tử trong cuộc đối đầu 1-1, nhưng gấu xám là loài có khả năng đánh bại sư tử cao nhất vì sức mạnh, độ hiếu chiến và kích thước của nó. Gấu xám lớn hơn nhiều so với các loài gấu khác. Tùy vào phân loài gấu xám được nói tới, chúng có thể dễ dàng nặng hơn 400 kg đối với con đực. Phân loài gấu xám Kodiak thậm chí nặng từ 400 đến 600 kg. Ngay cả phân loài gấu xám Grizzly, tức là gấu xám Bắc Mỹ, cũng đã to lớn hơn đáng kể so với sư tử. Hơn nữa, chúng có bộ hàm mạnh mẽ và bàn chân trước khổng lồ có khả năng tung ra những cú đánh mạnh mẽ. Nói chung, sư tử có lợi thế nhờ vũ khí tấn công và phương thức tấn công vượt trội, sự nhanh nhẹn, các giác quan và kinh nghiệm săn mồi dày dặn hơn. Tuy nhiên, một con gấu cũng có thể chiến đấu tốt nhờ kích thước và sức mạnh thể chất của nó. Trên thực tế, những trận chiến giữa hổ Siberia và gấu nâu Ussuri cũng có thể kết thúc theo nhiều hướng khác nhau, không phải bên nào cũng luôn chiến thắng. Và mình nghĩ rằng trận chiến giữa sư tử và gấu cũng có thể kết thúc theo bất kỳ cách nào. Nó phụ thuộc vào mỗi cá nhân, kích thước, sức mạnh, tuổi tác, kinh nghiệm, đôi khi là cả may mắn của mỗi bên. Những loài nào có thể đánh bại gấu trong môi trường tự nhiên? Gấu là một loài động vật lớn có khả năng săn nhiều loài động vật khác nhau. Nó có thể vồ một con vật và sử dụng sức mạnh của mình để hạ gục con mồi. Tuy nhiên, nhiều loài động vật cũng có thể đánh bại được gấu. Những động vật có thể đánh bại gấu bao gồm hổ, sư tử châu Á, báo đốm Mỹ, báo sư tử, báo hoa mai, sói xám và cá sấu. Đánh bại ở đây có thể đơn giản chỉ là đuổi chúng đi chỗ khác, chứ không nhất thiết phải là hạ gục. Mặc dù kích thước của mỗi bên có ảnh hưởng lớn đến trận chiến, nhưng gấu có thể gặp bất lợi với hầu hết các loài động vật nhanh nhẹn và hung dữ. Video của kênh hôm nay đến đây là hết. Nếu các bạn yêu thích khám phá về động vật thì hãy đăng ký để ủng hộ mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại trong clip lần tới.